Trong đời sống vợ chồng, đôi khi khoảnh khắc thăng hoa lại đến quá nhanh, để lại dư vị hụt hẫng và cảm giác chưa trọn vẹn. Nhiều cặp đôi trung niên tâm sự rằng họ vẫn yêu thương, vẫn mong muốn gần gũi, nhưng khoảnh khắc ấy lại trôi qua vội vã, khiến cả hai đều tiếc nuối. Có bao giờ quý vị nhận ra rằng hơi thở, điều tưởng chừng rất bình thường, lại chính là chìa khóa quan trọng giúp mình làm chủ cao trào? Kính chào quý vị. Ngân Hà rất vui được đồng hành cùng quý vị trong chương trình của kênh Bác sĩ Vi Vu. Hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu một bí mật nhỏ nhưng có sức mạnh lớn. Kỹ thuật thở sâu và ngắt nhịp trước cao trào. Đây không chỉ là phương pháp giúp quý ông kiểm soát thời gian thăng hoa, mà còn giúp quý bà cảm nhận sự kết nối lâu dài, sâu sắc hơn trong từng phút giây thân mật. Chủ đề này có thể sẽ khiến nhiều người bất ngờ, nhưng thật ra nó đã được nhắc đến trong cả y học hiện đại lẫn các phương pháp dưỡng sinh phương Đông. Ngân Hà sẽ chia sẻ cách thực hành cụ thể, cũng như những lưu ý để quý vị biết khi nào cần tìm đến chuyên gia. Và hơn hết, mong rằng video này sẽ giúp mỗi người tìm lại sự cân bằng, sự trọn vẹn trong hạnh phúc đôi lứa. Có bao giờ quý vị đã chờ đợi một khoảnh khắc thật đặc biệt, nhưng rồi nó lại trôi qua quá nhanh, để lại một khoảng trống lặng lẽ trong lòng? Một chị phụ nữ U50 từng kể với Ngân Hà rằng mỗi lần chồng gần gũi, chỉ vài phút là anh đã lên đỉnh. Chị không trách chồng, bởi chị biết anh vẫn yêu thương mình, vẫn cố gắng chăm sóc và chiều chuộng. Thế nhưng, trong sâu thẳm trái tim, chị vẫn thấy có gì đó chưa trọn vẹn. Chị khao khát được nắm tay nhau lâu hơn, được cùng anh trải qua những giây phút lắng đọng, để tình cảm vợ chồng thêm gắn kết. Câu chuyện này không phải là cá biệt. Ở độ tuổi trung niên, cả nam và nữ đều bắt đầu nhận thấy cơ thể thay đổi. Người đàn ông có thể mất đi khả năng kiểm soát nhịp điệu, trong khi người phụ nữ lại cần nhiều thời gian hơn để thật sự hòa mình vào cảm xúc. Sự chênh lệch này khiến không ít cặp đôi rơi vào vòng xoáy hụt hẫng. Một người muốn chậm lại, một người lại vô tình đi quá nhanh. Hậu quả là cả hai đều không chạm đến sự hài lòng trọn vẹn. Vậy đâu là chìa khóa để dung hòa? Điều thú vị nằm ngay trong thứ mà ta vẫn thực hiện hàng ngày. Hơi thở. Thở không chỉ giúp duy trì sự sống, mà còn là nhịp điệu bí mật điều khiển khoái cảm. Khi hơi thở dồn dập, tim đập nhanh, máu dồn xuống vùng nhạy cảm, cao trào sẽ đến nhanh chóng. Nhưng nếu biết cách điều chỉnh nhịp thở, làm chậm lại một chút, hoặc tạm ngắt quãng khi cảm thấy khoảnh khắc lên đỉnh sắp đến, bạn có thể chủ động dẫn dắt hành trình ấy đi xa hơn. Hãy thử hình dung, thay vì để cảm xúc lao thẳng về đích, bạn đưa nó dạo quanh những khúc cua. Thở sâu, thở chậm giống như việc đặt bàn chân lên phanh khi xe đang tăng tốc, giúp chiếc xe giữ thăng bằng và kiểm soát quãng đường. Đôi khi, chỉ cần vài nhịp thở sâu, hoặc tạm dừng một khoảnh khắc ngắn, sự hưng phấn sẽ lắng xuống vừa đủ để cả hai có thêm thời gian hòa quyện. Ngân Hà nhớ có một người đàn ông U55 tâm sự rằng, sau nhiều lần thất vọng, anh tìm hiểu về kỹ thuật thở sâu và ngắt quãng. Ban đầu, anh thấy gượng gạo, nhưng khi kiên nhẫn luyện tập, điều kỳ diệu đã xảy ra. Anh và vợ không chỉ kéo dài được phút giây ân ái, mà còn thấy mình kết nối với nhau nhiều hơn qua từng nhịp thở đồng điệu. Tôi nhận ra, chỉ cần hít vào thật sâu và ngưng lại đúng lúc, cả hai đã có thêm những phút giây quý giá. Ăn nôi, điều này cho thấy, hơi thở không chỉ là sự điều tiết thể chất, mà còn là ngôn ngữ thầm lặng giữa hai người. Khi cả hai cùng bước chậm lại, lắng nghe nhịp thở của nhau, họ vô tình tạo ra một khoảng không gian an toàn, nơi cảm xúc được nuôi dưỡng và tình yêu được bồi đắp. Dĩ nhiên, kỹ thuật này không phải mẹo thần kỳ, có thể áp dụng một lần là thành công. Nó giống như một thói quen, một nghệ thuật cần luyện tập, cũng giống như thiền định, cần thời gian để làm quen, để cơ thể và tâm trí phối hợp nhịp nhàng. Nhưng một khi đã thành thục, bạn sẽ thấy sự thay đổi rõ rệt, không chỉ trong khoảnh khắc gần gũi, mà cả trong đời sống hàng ngày. Hơi thở sâu cũng giúp con người bình tĩnh hơn, giảm căng thẳng và giữ được sự cân bằng. Nếu quý vị từng thất vọng vì những lần lên đỉnh đến quá sớm, hoặc từng cảm thấy mình bỏ lỡ điều gì đó trong hành trình yêu thương, thì việc học cách thở có thể là câu trả lời. Nó không chỉ kéo dài cuộc vui, mà còn biến mỗi lần gần gũi trở thành một hành trình đầy đủ cung bậc.
từ nồng nàn, dịu êm cho đến thăng hoa trọn vẹn. Có lẽ, điều quan trọng nhất không phải là kéo dài bao lâu, mà là việc cả hai được cùng nhau đi qua từng khoảnh khắc, từng nhịp thở. Và đó chính là nền tảng để tình yêu trung niên không chỉ tồn tại, mà còn tỏa sáng rực rỡ theo cách riêng của nó. Nhiều người thường nghĩ rằng chuyện kiểm soát khoảnh khắc lên đỉnh chỉ nằm ở ý chí, rằng nếu cố gắng kìm lại thì sẽ thành công. Nhưng thực tế, cơ chế ấy phức tạp hơn nhiều, bởi nó liên quan trực tiếp đến hoạt động của hệ thần kinh, hormone và cả tâm lý bên trong mỗi người. Khi hiểu rõ cách cơ thể vận hành, ta mới thấy vì sao hơi thở lại trở thành chìa khóa quan trọng đến vậy. Về mặt sinh lý, khi hưng phấn tăng lên, hệ thần kinh giao cảm bắt đầu hoạt động mạnh mẽ. Đây là hệ thống điều khiển phản ứng chiến đấu hoặc bỏ chạy của con người. Nó làm tim đập nhanh hơn, hơi thở gấp gáp hơn, máu dồn xuống vùng nhạy cảm nhiều hơn. Nếu không có sự điều chỉnh, cơ thể sẽ tự động lao về phía cao trào, dẫn đến việc lên đỉnh nhanh chóng. Đó là phản ứng tự nhiên. Giống như khi một dòng nước được đẩy bởi áp lực mạnh, nó sẽ chảy thẳng về hạ lưu mà không thể dừng lại. Trong khi đó, hơi thở chính là chiếc van điều tiết bí mật. Khi ta hít thở sâu, đều và chậm, hệ thần kinh phó giao cảm được kích hoạt. Đây là hệ thần kinh đối lập với giao cảm, giúp cơ thể thư giãn, hạ nhịp tim, ổn định huyết áp và giữ máu lưu thông hài hòa. Khi phó giao cảm hoạt động, dòng năng lượng dồn về vùng nhạy cảm sẽ dịu xuống. Cảm giác cao trào được hãm phanh lại, và cơ thể có thêm thời gian để tận hưởng sự gần gũi thay vì vội vã. Ngược lại, nếu ta thở dồn dập, giao cảm càng bị kích thích, đẩy nhanh tốc độ lên đỉnh. Y học hiện đại đã có những nghiên cứu về lợi ích của kiểm soát hơi thở trong quan hệ tình dục. Nhiều nghiên cứu nhỏ ở châu Âu và Mỹ cho thấy, nam giới tập luyện thở sâu và ngắt quãng đều đặn trong vài tuần đã cải thiện rõ rệt khả năng kiểm soát xuất tinh. Đồng thời sự hài lòng của bạn tình cũng tăng lên. Những bài tập thở vốn quen thuộc trong yoga và thiền định đã được ứng dụng vào đời sống gối chăn với kết quả khả quan. Một số bác sĩ tình dục học còn khuyến khích bệnh nhân thực hành thở đồng điệu cùng bạn đời để xây dựng sự gắn kết cả về thể chất lẫn cảm xúc. Về mặt tâm lý, hơi thở lại càng đóng vai trò quan trọng. Không ít quý ông chịu áp lực rằng mình phải giỏi giang, phải kéo dài thật lâu để chứng minh bản lĩnh. Chính suy nghĩ này lại tạo ra vòng xoáy lo lắng, khiến cơ thể dễ mất kiểm soát hơn. Càng căng thẳng, hệ thần kinh giao cảm càng bị thúc đẩy, và khoảnh khắc lên đỉnh lại đến nhanh ngoài ý muốn. Trong khi đó, khi người đàn ông biết quay trở về với nhịp thở, anh ta đang gửi tín hiệu ngược lại cho não bộ. Hãy bình tĩnh, hãy tận hưởng. Hơi thở có ý thức giúp giảm áp lực, kéo tâm trí về hiện tại. Và thay vì chạy theo nỗi lo mình có làm tốt không, người đàn ông có thể tập trung vào việc kết nối với người bạn đời. Đối với phụ nữ, việc cùng chia sẻ hơi thở với chồng hay bạn đời mang lại một lợi ích lớn về cảm xúc. Khi cả hai cùng hít sâu và thở ra chậm rãi, người phụ nữ cảm thấy an toàn, được lắng nghe và đồng hành. Sự đồng bộ nhịp thở tạo nên một không gian tin cậy, nơi cảm xúc được nuôi dưỡng và cơ thể dễ dàng mở lòng hơn. Các chuyên gia tâm lý hôn nhân gọi đó là ngôn ngữ thở đôi, một cách giao tiếp không lời nhưng vô cùng hiệu quả trong việc gia tăng sự gắn kết, không chỉ dừng lại ở lợi ích phòng the. Việc luyện tập thở sâu còn giúp cải thiện chất lượng sống nói chung. Những người thường xuyên thực hành thở chậm đều đặn báo cáo rằng họ giảm hẳn mức độ căng thẳng, ngủ ngon hơn và tinh thần lạc quan hơn. Tất cả những yếu tố này gián tiếp hỗ trợ đời sống tình dục. Bởi khi một người khỏe mạnh, cân bằng và tự tin, họ sẽ dễ dàng tận hưởng sự thân mật với bạn đời hơn. Tuy nhiên, cần nhấn mạnh rằng kỹ thuật thở sâu và ngắt quãng không phải là giải pháp thay thế y khoa trong mọi trường hợp. Nếu tình trạng lên đỉnh quá nhanh xảy ra thường xuyên, kéo dài nhiều tháng, kèm theo sự mệt mỏi hoặc bất ổn tâm lý, việc thăm khám với bác sĩ nam khoa hoặc chuyên gia tình dục học là cần thiết, bởi đôi khi nguyên nhân có thể xuất phát từ những vấn đề sức khỏe tiềm ẩn như rối loạn hormone, bệnh lý tim mạch hay các yếu tố tâm lý sâu xa hơn. Ở một khía cạnh rộng hơn, ta có thể thấy rằng hơi thở không chỉ là nhịp điệu của sự sống, mà còn là nhịp điệu của tình yêu. Khi ta học cách làm chủ hơi thở, ta cũng đang học cách làm chủ sự kết nối và cảm xúc trong hôn nhân. Đó là quá trình không vội vã, không chạy đua,
mà nhẹ nhàng, chậm rãi, giống như từng nhịp sóng vỗ bờ. Và khi hai người tìm được sự đồng điệu trong nhịp thở, họ cũng sẽ tìm thấy sự đồng điệu trong trái tim. Như vậy, từ góc nhìn khoa học lẫn tâm lý, kỹ thuật thở sâu và ngắt quãng chính là một chiếc cầu nối giản dị nhưng bền vững. Nó không hứa hẹn điều gì thần kỳ, nhưng nếu kiên trì thực hành, nó có thể biến mỗi lần gần gũi trở thành một hành trình trọn vẹn hơn, nơi cả hai được sống trong hiện tại và tận hưởng sự thăng hoa mà không còn lo lắng hay hụt hẫng. Sau khi đã hiểu rõ cơ chế khoa học và tâm lý, bước quan trọng tiếp theo chính là thực hành. Bởi nếu chỉ dừng lại ở khái niệm, tất cả những điều ta biết vẫn chỉ nằm trên lý thuyết. Chỉ khi bắt tay vào rèn luyện, trải nghiệm từng nhịp thở trong cơ thể, ta mới cảm nhận được sức mạnh mà hơi thở mang lại. Điều thú vị là, khác với những phương pháp phức tạp đòi hỏi dụng cụ hay môi trường đặc biệt, kỹ thuật này hoàn toàn có thể bắt đầu từ những thói quen rất nhỏ trong đời sống hàng ngày. Nhiều chuyên gia khuyến khích rằng, trước khi mang hơi thở vào đời sống chăn gối, hãy luyện tập nó trong những khoảnh khắc tĩnh lặng thường nhật. Đó có thể là buổi sáng sau khi thức dậy, khi bạn còn ngồi trên giường, ánh nắng đầu ngày đang len vào cửa sổ. Hãy hít một hơi thật sâu bằng mũi, để bụng phồng lên tự nhiên. Giữ hơi lại trong vài giây rồi từ từ thở ra bằng miệng. Lặp lại khoảng 10 lần. Bạn sẽ thấy cơ thể trở nên thư giãn và tinh thần sáng hơn. Hoặc khi đi bộ chậm rãi trong công viên, hãy thử để từng bước chân hòa vào nhịp thở. Một bước hít vào, một bước giữ hơi, 2 bước thở ra. Cách luyện tập ấy vừa nhẹ nhàng, vừa giúp bạn dần làm quen với việc điều chỉnh hơi thở có ý thức. Khi đã quen thuộc với nhịp thở sâu ngoài đời sống, việc mang nó vào giây phút thân mật sẽ trở nên tự nhiên hơn. Thay vì để nhịp tim và hơi thở cuốn đi theo dòng hưng phấn, bạn hãy nhớ lại cách hít thở mà mình đã luyện trong lúc ở bên nhau. Khi cảm xúc bắt đầu dâng lên, hãy cố gắng kéo nhịp thở xuống. Hít vào sâu hơn, giữ lại một chút rồi thở ra chậm rãi. Sự chậm lại này không chỉ giúp kiểm soát cơ thể, mà còn tạo ra một không gian bình yên, nơi cả hai cảm nhận rõ rệt sự hiện diện của nhau. Có một điểm đặc biệt thú vị, đó là khi hai người đồng bộ hơi thở. Hãy thử tưởng tượng, bạn và người bạn đời cùng hít vào một nhịp, rồi cùng thở ra. Như thể cả hai đang chia sẻ chung một làn khí, một nhịp sống. Sự đồng bộ ấy mang đến cảm giác kết nối rất mạnh mẽ, giống như hai trái tim đang hòa cùng một nhịp đập. Một số cặp đôi gọi đây là ngôn ngữ thở đôi, một hình thức giao tiếp thầm lặng nhưng sâu sắc, giúp họ cảm thấy gần nhau hơn bao giờ hết. Tuy nhiên, điều quan trọng nhất của kỹ thuật này nằm ở những khoảnh khắc ngắt quãng. Đó là khi bạn nhận thấy khoảnh khắc lên đỉnh đang đến gần. Nhịp tim tăng nhanh, cơ thể căng cứng và hơi thở trở nên gấp gáp. Thay vì buông mình theo dòng chảy ấy, hãy thử tạm dừng, ngưng lại trong vài giây. Hít vào một hơi thật sâu, giữ lại ở lồng ngực hoặc bụng dưới, rồi từ từ thở ra. Cú phanh nhỏ này giống như khi bạn điều khiển chiếc xe đang lao nhanh trên con dốc. Chỉ cần đạp nhẹ vào phanh, tốc độ đã chậm lại, cho phép bạn làm chủ quãng đường thay vì bị cuốn trôi. Ban đầu, việc ngắt quãng có thể hơi khó khăn. Nhiều người kể rằng họ cảm thấy gượng gạo, thậm chí lo lắng rằng bạn đời sẽ hiểu lầm sự dừng lại ấy như một sự thiếu hứng thú. Nhưng khi chia sẻ trước, khi cả hai đã hiểu mục đích của kỹ thuật, thì sự ngắt quãng lại trở thành một khoảng lặng tinh tế, nơi hai cơ thể có thêm thời gian để hòa quyện, để ánh mắt chạm nhau, để bàn tay siết chặt hơn. Khoảnh khắc tạm dừng ấy, thay vì làm giảm đi sự nồng nàn, lại khiến cảm xúc thêm phần mãnh liệt. Khi tiếp tục, một yếu tố then chốt khác là sự đồng thuận và chia sẻ. Kỹ thuật thở sẽ chỉ phát huy trọn vẹn khi cả hai cùng tham gia. Một lời nói nhẹ nhàng như "Anh muốn thử thở chậm lại để chúng ta bên nhau lâu hơn", hay "Em cùng anh hít sâu, rồi mình thở ra từ từ nhé", có thể biến hơi thở thành một hành động chung. Khi ấy, bạn không còn đơn độc trong việc kiểm soát cảm xúc, mà biến nó thành hành trình đồng hành của hai người. Đây chính là bí mật để kỹ thuật thở trở thành sợi dây gắn kết, chứ không chỉ là một nỗ lực cá nhân. Tất nhiên, trong quá trình thực hành, việc lắng nghe cơ thể là điều cần thiết. Nếu bạn cảm thấy chóng mặt, khó thở hoặc quá mệt mỏi, hãy dừng lại ngay. Mục tiêu của kỹ thuật này không phải là tạo thêm áp lực, mà là mang đến sự thoải mái, hạnh phúc và sự viên mãn. Vì vậy,
Đừng biến nó thành một cuộc thử thách phải thành công bằng mọi giá, hãy để hơi thở trở thành một món quà, một sự nâng đỡ nhẹ nhàng cho cả hai. Điều kỳ diệu là, khi đã kiên nhẫn luyện tập trong một thời gian, nhiều cặp đôi nhận ra rằng lợi ích của kỹ thuật này không chỉ dừng lại trong phòng ngủ. Họ cảm thấy bình tĩnh hơn trong đời sống thường ngày, ít căng thẳng hơn khi đối diện với áp lực công việc, và dễ dàng tìm thấy niềm vui trong những khoảnh khắc giản dị. Một người chồng U55 từng tâm sự rằng, sau khi thực hành thở sâu và ngắt quãng cùng vợ, anh không chỉ kiểm soát tốt hơn mỗi lần gần gũi, mà còn thấy tâm hồn mình lắng dịu, ngủ ngon hơn, và đặc biệt là cảm nhận tình yêu như được hồi sinh sau nhiều năm chung sống. Kỹ thuật thở sâu và ngắt quãng, xét cho cùng, không phải một phương thuốc thần kỳ. Nó đơn giản, nhẹ nhàng, nhưng lại chứa đựng sức mạnh lớn lao. Khi ta biết cách thở, ta cũng học được cách chậm lại, cách tận hưởng hiện tại, và cách gắn bó với người bạn đời bằng một sự hiện diện trọn vẹn. Và có lẽ, hạnh phúc thật sự trong hôn nhân cũng bắt đầu từ những điều tưởng chừng rất nhỏ như thế. Trong những buổi trò chuyện cùng khán giả, Ngân Hà thường gặp rất nhiều thắc mắc xoay quanh kỹ thuật thở sâu và ngắt quãng. Mỗi câu hỏi đều ẩn chứa một nỗi lo lắng rất đời thường, phản ánh nỗi băn khoăn của nhiều cặp đôi đang mong muốn cải thiện đời sống gối chăn. Có người hỏi rằng, liệu họ có thể áp dụng kỹ thuật này trong mọi lần gần gũi hay không? Câu trả lời là hoàn toàn có thể. Nhưng đừng vội kỳ vọng vào một kết quả ngay tức thì. Giống như bất kỳ thói quen nào, hơi thở cũng cần được rèn luyện. Ban đầu có thể hơi gượng gạo, nhưng khi thực hành thường xuyên, nó sẽ trở nên tự nhiên và hiệu quả. Một câu hỏi khác thường gặp là thở ngắt quãng có thể gây hại cho tim mạch hoặc sức khỏe nói chung hay không? Với những ai có thể trạng bình thường, kỹ thuật này hoàn toàn an toàn, nhưng nếu ai đó có bệnh lý về tim hoặc hô hấp, sự thận trọng là cần thiết và việc tham khảo ý kiến bác sĩ sẽ giúp quá trình luyện tập an toàn hơn. Quan trọng nhất vẫn là lắng nghe cơ thể và dừng lại khi thấy khó chịu. Có những người cảm thấy thất vọng khi dù đã cố gắng thở chậm, họ vẫn lên đỉnh quá nhanh. Thực ra, điều này không đồng nghĩa với việc kỹ thuật thất bại, bởi quá trình kiểm soát cảm xúc và nhịp điệu khi yêu là một hành trình cần sự kiên nhẫn. Đôi khi chỉ một sự thay đổi nhỏ, như chậm lại vài nhịp thở, cũng đủ tạo nên khác biệt lớn trong cảm xúc chung. Việc chia sẻ cùng người bạn đời, để cả hai cùng đồng hành, mới chính là yếu tố quan trọng nhất. Và câu hỏi khiến nhiều người băn khoăn nhất, khi nào thì cần gặp chuyên gia? Nếu tình trạng lên đỉnh quá sớm diễn ra thường xuyên, kéo dài nhiều tháng, khiến đời sống vợ chồng bị ảnh hưởng và tinh thần trở nên căng thẳng, thì đó là lúc bạn nên tìm đến bác sĩ nam khoa hoặc chuyên gia tình dục học. Sự hỗ trợ chuyên môn sẽ giúp đánh giá rõ ràng nguyên nhân và đưa ra giải pháp phù hợp, an toàn hơn. Mỗi thắc mắc, mỗi lời giải đáp không chỉ là kiến thức, mà còn là sự khẳng định rằng bạn không hề đơn độc trên hành trình tìm lại sự cân bằng. Thở sâu, ngắt quãng không phải là một kỹ thuật khô cứng, mà là lời mời gọi cả hai cùng nhau chậm lại, cùng nhau lắng nghe, để hạnh phúc không còn vội vã mà trở thành một bản nhạc dịu êm, giàu cảm xúc. Có những bí mật tưởng chừng thật xa xôi, nhưng hóa ra lại nằm ngay trong từng nhịp thở của chính chúng ta. Khi biết dừng lại, hít sâu và chậm rãi thở ra, ta không chỉ kiểm soát được khoảnh khắc lên đỉnh, mà còn học cách làm chủ cảm xúc, làm chủ sự kết nối trong tình yêu. Hơi thở giúp đôi lứa chậm lại, để mỗi lần gần gũi không còn là một chuyến đi vội vã, mà trở thành hành trình đầy đủ hương vị, dịu dàng, nồng ấm và trọn vẹn. Ngân Hà mong rằng, sau video này, quý vị sẽ thử dành cho mình vài phút mỗi ngày để luyện tập hơi thở. Hãy xem đó như một món quà nhỏ trao cho bản thân và cho người bạn đời, để mỗi giây phút bên nhau thêm gắn kết. Nếu cảm thấy những chia sẻ này hữu ích, đừng ngần ngại gửi video cho người bạn tin yêu. Biết đâu họ cũng đang cần một lời gợi mở. Và quý vị cũng đừng quên nhấn đăng ký kênh Bác sĩ Vi Vu để không bỏ lỡ những câu chuyện sâu lắng và những bí quyết giản dị nhưng đầy sức mạnh trong đời sống hôn nhân. Xin chúc mỗi cặp đôi luôn tìm thấy sự bình an trong hơi thở, sự thăng hoa trong tình yêu và sự bền lâu trong hạnh phúc gia đình. Ngân Hà hẹn gặp lại quý vị trong những số tiếp theo với thật nhiều điều thú vị để chúng ta cùng nhau khám phá.